Để giải quyết bài toán thiếu hụt nhân lực trên chiến trường, quân đội Ukraine vừa tung ra một đòn đánh công nghệ vô cùng táo bạo và đầy mùi khói súng. Thay vì đưa binh lính vào vùng nguy hiểm, Lữ đoàn 100 của Ukraine đã triển khai một biệt đội robot cảm tử mặt đất mang theo khối lượng thuốc nổ khổng lồ lên tới 300 kg. Những cỗ máy không người lái này âm thầm băng qua căn cứ điện át, vụng rồi lao thẳng vào tòa nhà kiên cố nơi lực lượng đối phương đang đồn trú. Cú va chạm tử thần đã kích hoạt một vụ nổ kinh hoàng san phẳng hoàn toàn mục tiêu chỉ trong vài giây ngắn ngủi. Nước đi chiến thuật này không chỉ giúp Ukraine bảo toàn lực lượng mà còn mở ra một chương mới đầy khốc liệt cho cuộc chiến bằng vũ khí robot độc đáo này.